Bầu cử Tổng thống Mỹ 2024, Tổng thống Joe Biden rút thắng với kế hoạch tranh cử mới. Tổng thống Joe Biden đang lên kế hoạch tế quý tại thị trấn Hamptons. Đây là chuỗi tế quý mang tính quyết định của ông trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ 2024. Chuỗi tế quý quyết định của Tổng thống Joe Biden. Theo các nguồn tin cho biết, kế hoạch tế quý của Tổng thống Joe Biden dự kiến được diễn ra vào ngày 29 tháng 6. Dự kiến Tổng thống huy động nguồn tài chính hỗ trợ cho chiến dịch tranh cử tiếp theo. Hamptons là một trong những khu vực giàu và có quyền lực ở Mỹ, nơi các ứng cử viên thu được số tiền lớn từ nhà tài trợ. Đồng thời, các sự kiện tổ chức tại Hamptons cũng tạo cơ hội lớn cho Tổng thống Joe Biden, giúp ông gặp gỡ và giao lưu với các nhà tư vấn, doanh nhân và những người hỗ trợ quan trọng khác để tăng cường mối liên hệ quan hệ, hỗ trợ cho chính sách, ưu tiên của ông. Một nguồn tin tiết lộ, người tổ chức sự kiện tế quý này bao gồm nhà quản lý quỹ phòng hộ Barry Rosenstein và vợ ông, Lizanne, cũng như chủ sở hữu của Tampa Bay Buccaneers, Graham Glazer. Ông David Rosenstein, nhà đầu tư và quản lý quỹ phòng hộ nổi tiếng người Mỹ sở hữu một khu đất rộng lớn tại East Hampton, New York, với một biệt thự xa hoa với nhiều tiện ích như hồ bơi, ao và khu vườn riêng. Ông đã mua căn nhà này với giá cao hơn 140 triệu USD. Ông đã dùng một phần tài sản của mình để hỗ trợ ủng hộ quỹ của ông Joe Biden. Theo hồ sơ, gia đình Rosenstein đã hỗ trợ gây quỹ chiến dịch tranh cử của Tổng thống Joe Biden với số tiền 300.000 USD vào quỹ chiến thắng Joe Biden. Graham Glazer, một trong những chủ sở hữu đội bóng Tampa Bay Buccaneers, đã góp 750.000 USD cho quỹ chiến thắng Joe Biden trong năm nay. Số tiền thu được trong buổi tế quỹ tại Hampton sẽ được chuyển vào quỹ chiến thắng Joe Biden. Đây là một hoạt động nhằm hỗ trợ chiến dịch tranh cử của Tổng thống Joe Biden, Ủy ban quốc gia của Đảng Dân Chủ và các tổ chức cấp ban của Đảng Dân Chủ. Mục tiêu của các sự kiện gây quỹ không chỉ hỗ trợ các cá nhân mà còn hỗ trợ cho toàn bộ chiến dịch và các tổ chức liên quan. Buổi gây quỹ ở Hampton được coi là một sự kiện quan trọng. Đây là chuyến thăm vận động tranh cử đầu tiên trong năm của Tổng thống Joe Biden tới một điểm nóng chính trị. Tổng thống Joe Biden dự kiến tham dự sự kiện gây quỹ ở Los Angeles vào ngày 15 tháng 6 với sự hiện diện của nhiều người nổi tiếng như cựu Tổng thống Barack Obama, các ngôi sao Hollywood George Clooney và Julia Roberts cùng với người dẫn chương trình buổi tối Jimmy Kimmel. Giá vé cho sự kiện này bắt đầu từ 250 USD và có thể lên tới 500.000 USD theo thông tin từ lời mời. Vừa qua, Tổng thống Joe Biden đã tham dự một buổi gây quỹ ở Greenwich, còn vào ngày 3 tháng 6 được tổ chức tại nhà của Lisa và Richard Leffler. Với thủ của Tổng thống Joe Biden, cựu Tổng thống Donald Trump đã tự mình gây quỹ trong những tuần gần đây. Chiến dịch tranh cử của Đảng Cộng hòa cho biết họ đã huy động được hơn 50 triệu USD từ khi ông bị kết án trọng tội vào hồi tháng 5 ở New York. Bản án dành cho ông Donald Trump trong vụ án được ấn định vào ngày 11 tháng 7 tại New York. Cuộc chạy đua về quỹ khốc liệt. Theo báo cáo từ các chiến dịch tranh cử trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ 2024, Tổng thống Joe Biden và Đảng Dân Chủ đã huy động được 51 triệu USD trong tháng 4, giảm đáng kể so với tháng trước và các phần con số 76 triệu USD mà ông Donald Trump và Ủy ban quốc gia Đảng Cộng hòa đã tích lũy được. Đây cũng là lần đầu tiên ông Joe Biden thất thế trước đối với Donald Trump trên đường đua về quỹ. Trợ lý của Tổng thống Joe Biden cho biết, chiến dịch tranh cử của ông và Ủy ban quốc gia Đảng Dân Chủ vẫn kết thúc tháng với 192 triệu USD trong tay. Đây là một con số đáng chú ý, được cho là vẫn khá so với bất kỳ ứng cử viên Đảng Dân Chủ nào trong lịch sử. Nỗ lực tái tranh cử của Tổng thống Joe Biden đã gặt hái được một số tiền kỷ lục đối với một ứng cử viên Đảng Dân Chủ tại thời điểm này trong mùa bầu cử. Mặc dù số tiền gây quỹ trong tháng 4 của ông bị lu mờ bởi Donald Trump, nhưng ông vẫn có lợi thế khá lớn về tiền mặt trong tay. Số tiền này đủ khả năng để giúp Tổng thống Joe Biden cạnh tranh với đối thủ Donald Trump cho đến thời điểm diễn ra cuộc bầu cử vào tháng 11. Với nguồn quỹ lớn như vậy có thể mang lại lợi thế tài chính và chiến lược cho chiến dịch tranh cử của ông, đồng thời cũng phản ánh sự ủng hộ và cam kết từ phía cộng đồng Đảng Dân Chủ. Trong tháng 5, Tổng thống Joe Biden đã huy động được một khoản tiền mặt đáng kể có thể mang lại lợi thế trong việc thực hiện các chiến lược quảng cáo, chiến dịch và các nỗ lực kêu gọi ủng hộ. Sự sắp xếp chiến lược và việc tận dụng hiệu quả nguồn lực tài chính có thể quyết định sự thành công của ông trong các cuộc tranh cử. Future Forward PLC, siêu PLC được chỉ định bởi Tổng thống Joe Biden đã huy động được 16 triệu USD và hiện đang sở hữu 57 triệu USD tiền mặt. Điều này là một tín hiệu tích cực về sức mạnh tài chính của PLC. Số tiền này được sử dụng để triển khai các hoạt động quảng cáo và ủng hộ để hỗ trợ chiến dịch tranh cử của Tổng thống Joe Biden và các ứng cử viên Đảng Dân Chủ khác trong cuộc bầu cử sắp tới. Trái ngược với ông Donald Trump, người phải đối mặt với một cuộc chiến tranh cử sơ bộ tốn kém. Tổng thống Joe Biden chỉ phải đối mặt với sự phản đối mang tính biểu tượng và đã có thể dự trữ tiền mặt cho tháng 11. Các đợt tế quỹ lớn của Tổng thống Joe Biden vào tháng 4 bao gồm một sự kiện do Michael Douglas, nam diễn viên và nhà sản xuất phim từng đóng vai Gordon Gekko trong bộ Infowars, tổ chức vào năm 1987. Tuy nhiên, các nhà tài trợ bằng đô la nhỏ cho chiến dịch vẫn chiếm phần lớn số tiền quyên góp.
Những người đóng góp lớn hơn bao gồm Seth MacFarlane, người sáng tạo ra Family Tree, đồng sáng lập Facebook Dustin Moskovitz, John Wittgenstein của bên Capital và nhà quản lý quỹ phòng hộ Frontier. Điều này cho thấy sự đa dạng trong nguồn lực tài chính của chiến dịch với sự đóng góp từ các cá nhân có ảnh hưởng ở nhiều lĩnh vực khác nhau. Tổng thống Joe Biden và Đảng Dân Chủ đã mở 150 văn phòng tại các bang chiến trường để hỗ trợ việc bỏ phiếu. Theo Edifact, từ khi Donald Trump nhận được đề cử của Đảng Cộng hòa vào tháng 3, chiến dịch Joe Biden đã mua các phương tiện truyền thông trị giá 30 triệu USD, trong khi cựu Tổng thống Donald Trump chỉ chi chưa đến 70.000 USD cho quảng cáo. Ông Joe Biden và Đảng Dân Chủ đã cân nhắc đầu tư vào các chiến lược quảng cáo và chiến dịch nhằm đảm bảo sự hiện diện mạnh mẽ và ảnh hưởng tích cực trong cuộc đua tranh cử. Các nhóm bên ngoài ủng hộ ông Joe Biden, bao gồm cả Ủy ban hành động siêu chính trị chính của ông, DRC Tương lai, đã cam kết hỗ trợ hơn 1 tỷ USD. Đồng sáng lập của LinkedIn, Ray Hoffman, đã đóng góp 7 triệu USD cho Future Forward DRC, trong khi đồng sáng lập của GitHub, Chris Wanchfeld, đã đóng góp 500.000 USD. Các nguồn hỗ trợ đã thúc đẩy làm tăng sức mạnh tài chính của ông Joe Biden và các tổ chức ủng hộ, cung cấp nguồn lực cần thiết để triển khai các chiến lược quảng cáo và chiến dịch trong cuộc bầu cử sắp tới. Joe Biden Super DRC American Grid 21 Excentury đã huy động được 7,4 triệu USD và kết thúc tháng 4 với 12 triệu USD tiền mặt trong tay. Nhóm đã cam kết chi 140 triệu USD tập trung vào phụ nữ và cử tri thuộc tầng lớp lao động bằng cách sử dụng nghiên cứu được thực hiện ở các bang xung đột. Họ đã nhận được khoản quyên góp 4,8 triệu USD từ nhà đầu tư mạo hiểm Michael Moritz của Sequoia Capital và 2,6 triệu USD từ nhà quản lý quỹ phòng hộ Democracy TLC của George Soros. American Grid 21 Century cam kết hỗ trợ chiến dịch của Tổng thống Joe Biden, đặc biệt là trong việc tiếp cận các tầng lớp và nhóm cử tri quan trọng. Tổng thống Joe Biden vẫn chưa công bố tổng số tiền gây quỹ của mình trong hàng năm, trong khi báo cáo về tổng số tiền 141 triệu USD cho chiến dịch tranh cử của Donald Trump sẽ không được công bố cho đến cuối tháng này. Theo hồ sơ chính thức, chiến dịch của ông Donald Trump đã huy động được khoảng 120 triệu USD, trong khi chiến dịch của Tổng thống Joe Biden đã thu về khoảng 195 triệu USD dựa trên dữ liệu từ OpenSpace. Nga oanh tạc sân bay Ukraine. Bộ Quốc phòng Nga cho biết Moscow đã tiến hành các cuộc tấn công tầm xa và tấn công bằng máy bay không người lái vào Ukraine. Hôm ngày 12 tháng 6, phóng viên chiến trường người Nga Andriy Rodenko công bố video ngắn trên kênh Telegram cá nhân ghi lại khoảnh khắc máy bay chiến đấu Su-27 bị phá hủy bởi tên lửa đạn đạo tầm ngắn Iskander. Video được quay từ góc nhìn toàn cảnh bằng máy bay không người lái giám sát. Ông Andriy Rodenko thông tin thêm địa điểm bị tấn công là căn cứ không quân ở Novgorod. Trước đó, truyền thông Ukraine cũng đưa tin về vụ nổ ở thành phố Novgorod thuộc vùng Poltava, nơi có một sân bay quân sự lớn. Bạn có thể thấy một đống mảnh vỡ máy bay xuất hiện từ các cuộc tấn công trước ở sân bay này, ông Andriy Rodenko nói. Bộ Quốc phòng Nga cũng công bố video tương tự cho thấy cuộc tấn công của tên lửa Iskander nhắm vào hệ thống phòng không S-300 ở khu vực gần sân bay Novgorod, nằm tại làng Polyvianoi. Cảnh quay từ máy bay không người lái cho thấy đã xảy ra một vụ nổ và những cột khói lớn bốc lên. Video cũng ghi lại cảnh một vụ nổ khác phá hủy 2 bệ phóng, 2 trạm radar và cabin điều khiển chiến đấu của Ukraine. S-300 là tổ hợp phòng không, đất đối không do Liên Xô thiết kế và đã được đưa vào sử dụng từ cuối những năm 1970. Đây là lần thứ 9 Ukraine mất hệ thống như vậy trong năm nay. Các cuộc tấn công diễn ra trong bối cảnh Kiev đang chuẩn bị cho việc nhận chuyển giao máy bay chiến đấu F-16 do Mỹ thiết kế từ nhóm thành viên NATO châu Âu, Bỉ, Đan Mạch, Na Uy và Hà Lan. Người đứng đầu tư lệnh không quân Ukraine Sergei Golasov cho biết Kiev đang có ý định triển khai một số máy bay chiến đấu đến căn cứ nước ngoài. Tuy nhiên, Ukraine không có đủ phi công để vận hành tất cả, vì vậy máy bay dự phòng sẽ được tái triển khai tại các quốc gia NATO khi cần thiết.